Có những ngày bạn không làm gì phức tạp, nhưng não lại mệt nặng như vừa chạy marathon. Có khi bạn đang tập trung rất tốt, đầu óc sắc bén, rồi chỉ sau vài chục phút, mọi thứ rơi xuống dốc, mắt mờ, đầu căng và bạn chẳng hiểu vì sao bỗng nhiên hết năng lượng. Điều thú vị là hiện tượng này không xuất phát từ sự lười biếng, cũng không phải do thiếu kỷ luật. Nó liên quan đến một cơ chế thầm lặng mà hầu hết chúng ta chưa bao giờ nhìn thấy, tần số hoạt động của não. Các nhà khoa học chỉ ra rằng não vận hành theo những dạng sóng điện gamma, beta, alpha, theta và delta, mỗi dạng đại diện cho một trạng thái tinh thần khác nhau. Đằng sau mọi quyết định, mọi cảm xúc, thậm chí cả sự mệt mỏi của bạn đều có dấu chân của những tần số này. Và điểm quan trọng nhất là tần số càng cao thì càng tiêu hao năng lượng, còn khi tần số giảm, não mới thực sự phục hồi. Khi bạn rơi vào trạng thái tập trung sâu, xử lý nhanh, hiểu vấn đề một cách sắc bén, đó là lúc não đang ở sóng gamma. Sóng gamma mạnh, rất mạnh và cũng cực kỳ tốn năng lượng. Nó giống như việc bạn bật chế độ tăng tốc trên xe, chạy nhanh nhưng không thể kéo dài. Càng cố duy trì trạng thái này, tế bào thần kinh càng nóng, lượng gluco càng bị tiêu hao nhanh, chất dẫn truyền thần kinh giảm và não buộc phải kéo phanh. Kết quả là bạn đột ngột rơi khỏi đỉnh cao, đầu óc chậm lại, khó tập trung, dễ phân tâm và cảm giác như vừa bị rút cạn năng lượng. Trong sách Luật Tâm Thức, tác giả có nói tới một điều rất gần với hiện tượng này. Chúng ta thường nhầm lẫn giữa năng lượng thật và sự hưng phấn do kích thích. Cảm giác tỉnh táo không đồng nghĩa với việc não mạnh hơn, đôi khi nó chỉ là hiệu ứng của các chất ức chế mệt mỏi. Điều này giải thích vì sao dù uống cà phê hay nước tăng lực, nhiều người vẫn thấy đầu óc không sáng ra. Caffeine chỉ chặn adenosine, tín hiệu báo mệt, chứ không bổ sung năng lượng cho tế bào thần kinh. Nghĩa là bạn đang chạy tiếp bằng năng lượng dự trữ, và càng chạy, não càng kiệt quệ. Một điều ít ai biết, não không phục hồi khi bạn căng thẳng, không phục hồi khi bạn ép mình phải tỉnh táo, nó chỉ phục hồi khi tần số hoạt động hạ xuống. Những khoảng nghỉ rất ngắn, 30 giây nhắm mắt, vài hơi thở chậm, nhìn ra xa, hoặc chỉ đơn giản là ngừng phân tích, tạo ra cú chuyển từ gamma xuống alpha. Trong trạng thái alpha, não bắt đầu dọn dẹp tín hiệu nhiễu, tái lập liên kết, phục hồi chất dẫn truyền và làm mịn lại mạng lưới xử lý thông tin. Đây là lý do có những người chỉ nghỉ 3 phút mà đầu óc tỉnh táo hơn người nghỉ 30 phút. Tác giả Luật Tâm Thức cũng đề cập một khái niệm khá thú vị. Mỗi người đều có một giao thức vận hành tâm trí riêng, giống như hệ điều hành ngầm chi phối cách chúng ta cảm nhận và phản ứng với thế giới. Khi tư duy không được rèn luyện, giao thức này trở nên ì ạch, khiến não quen với trạng thái alpha và theta thụ động. Lúc đó, chỉ cần gặp một vấn đề phức tạp, bạn sẽ thấy rất khó kéo bản thân lên trạng thái tập trung. Đầu óc cứ y lại, phân tích chậm, cảm xúc trồi sụp và càng cố gắng thì càng mệt. Đây không phải sự kém cỏi, mà là não đã quen vận hành ở tần số thấp. Trên thực tế, một ngày làm việc hiệu quả không phụ thuộc vào việc bạn làm trong bao lâu, mà phụ thuộc vào chu kỳ lên xuống của tần số não. Cách vận hành tự nhiên nhất và tối ưu nhất, khoảng 25 đến 40 phút tập trung trong trạng thái gamma, beta, sau đó là 2 đến 5 phút thả lỏng trong trạng thái alpha. Khi bạn tôn trọng chu kỳ này, não sẽ cho bạn tốc độ xử lý cao hơn, khả năng tập trung sâu hơn và sự sáng tạo mạnh mẽ hơn mà không rơi vào tình trạng kiệt sức. Hiểu được cách não hoạt động là hiểu được chính mình. Thay vì ép bản thân phải mạnh hơn, đôi khi chỉ cần làm đúng nhịp tự nhiên của não là đủ để bạn thông minh hơn, sáng suốt hơn và ổn định hơn. Nếu bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về cách tâm trí vận hành, về cơ chế của nhận thức, vô thức và cách năng lượng cảm xúc hình thành, mình để link cuốn Luật Tâm Thức trong phần mô tả. Cuốn sách đi khá sâu vào cấu trúc của tâm trí, nhưng được trình bày theo cách rất đời thường, phù hợp để hiểu rõ hơn về cơ chế ngầm bên trong chính mình. Cảm ơn bạn đã theo dõi Góc Khám Phá. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo.